trách chương trình Vietnamese Journal. Thưa quý vị, chương trình Vietnamese Journal nhằm giới thiệu quý vị những sinh hoạt đoàn thể cộng đồng liên quan đến sức khỏe. Thưa quý vị, thì hôm nay là một ngày rất là đẹp trời. Thì tôi được hân hạnh nói chuyện với một người chuyên gia về dinh dưỡng. Thì bà Esther, bà là một người chuyên giáo dục về bệnh tiểu đường, được chứng nhận, và đồng thời là bà có nhiều năm làm việc trong các cơ sở y tế và cơ sở được dược phẩm nội viện và ngoại trú. Thì bà có một bằng cử nhân khoa học về dinh dưỡng tại Đại học California, Berkeley, và có bằng thạc sĩ quản trị kinh doanh của Đại học St. Mary College of San Francisco. Thì hôm nay bà sẽ nói chuyện với chúng ta về một câu chuyện mà chúng ta cũng rất là băn khoăn, rất nhiều quý vị cũng thắc mắc là trong thời gian mà dịch bệnh như thế này thì vấn đề ăn uống chúng ta cũng rất là thất thường. Cho nên đây là một cái cơ hội để chúng ta bà có thể chia sẻ được những cái kinh nghiệm của bà về cách dinh dưỡng thế nào để cho một cái cơ thể, một con người có thể đầy đủ chất dinh dưỡng. First of all, I want to thank you, Esther. Thank you very much for coming today. Thank you for inviting me, Tony. Yeah. Okay. I know you have a lot. You do a lot of workshop and training before about the nutrition. So can you tell us a little about the nutrition is the foundation of good health? And yeah, thanks. So this is a very good question, Tony. As a matter of fact, at AAMG, we actually always partner with our doctor and work with the patient and use medical nutrition therapy to help patients manage their chronic illnesses. And we also know that nutrition is the key foundation to elongate people's lifespan, right? And also lower the risk for chronic illnesses. So. Dạ vâng, thì bà cũng muốn chia sẻ là vấn đề nutrition. Thì câu hỏi mà Tony hỏi bà đó thì là cái vấn đề dinh dưỡng là nền tảng để cho một sức khỏe. Thì bà rất là bằng lòng với cái câu hỏi này. Thì đó là trong vấn đề một con người chúng ta cần phải có một cái ăn uống phải có điều độ và có những chất bổ dinh dưỡng cho một cơ thể. So in terms of chronic illnesses, I think a lot of the elderly population facing are hypertension, diabetes, cardiovascular problems, osteoporosis. They all actually nutrition related, and it can be prevented as early as possible. So when we are younger, we should start acting on how to eat a healthy meal and having a healthy lifestyle so that we can delay this kind of chronic illnesses, or even if we have it, we can manage it better and reduce any complications in the future. Dạ vâng, thì bà cũng nhắc nhở cho chúng ta thì chúng ta phải ăn uống một cách phải nói là đầy đủ những chất dinh dưỡng. Chúng ta có thể tập từ khi còn trẻ để chúng ta có một cái thông lệ ăn uống một cách thông lệ để giúp cho sức khỏe, đừng đợi cho đến khi chúng ta đến cái tuổi già chúng ta mới bắt đầu. Yeah, so we're talking about mention about like they can start nutrition from the young age, so they can get a routine. You can eat healthy and so when they get like older, they know how to really adjust and know which one they can eat. Just like the routine there. So I know a lot of people talking about nutrition. People don't know what I can start. We walking out, we can see so many fast food, so many, all kind of different food, especially the Vietnamese and Asian food. So we can name that like the rice. I think that's the one like every family we eat the rice almost every day, maybe like 3 times a day. So the question I want to know, how we can do a nutrition if we really we get to know, just like myself, I have to eat right maybe like once a day. So that is healthy to eat right or eat like Asian food?
Yeah, that's a good question, and I think a lot of people are concerned about that. I think as Asian myself, I actually embrace rice. There's nothing wrong with eating rice. Rice is actually proved to be very healthy. It's gluten free, and it's as a main source of our diet. And how to actually incorporate rice so that you can eat a healthy meal. So I'm going to define it, and so that you can have a good model. Dạ vâng, thì cô ta cũng nói là người Việt Nam mình thì thường thường Á Châu thì hay ăn gạo, ăn cơm. Thì ăn cơm rất bình thường, giống như Tony cũng vậy, thì một ngày cũng phải có một bữa cơm, ít nhất là một bữa cơm, một chén, 2 chén chẳng hạn như vậy. Thì làm thế nào để mình có thể ăn uống một cách nó điều độ và nó có đầy đủ chất dinh dưỡng? Thì cô Esther có nói là cơm không có gì là phải lo lắng cả, mình có quyền ăn cơm, nhưng mình làm cách nào để mình có thể điều độ và giữ được những cái chất để có một cái cơ thể mình có thể phải nói là khỏe mạnh. Thì cô Esther sẽ đi vào từng phần cho chúng ta. So there's only 2 key points. One is quality and quantity. So I think a lot of Asian tend to have a lot of starch, a lot of rice noodle or rice. Usually the quantity is really big. So the second one is the quality. So we don't. I think we can have white rice, but limit the amount of white rice and also the time, the frequency having white rice. So quality, I would encourage people incorporate like other different colors, non-processed rice. It could be, I think it could be brown rice, which is non-processed, and then it could be actually red rice. It could be purple rice. There's many other rice that already showing in the grocery store. We can actually try to incorporate those whole grains in our diet. So I would really want to challenge people using, managing the quality and quantity in the meal. That's a good start, first start. Dạ vâng, thì cô Esther cũng muốn chia sẻ với chúng ta là khi chúng ta đương nhiên cái đồ ăn Á Châu mình thường trong một bữa cơm cũng là cái món chính. Mình là thường là mình ăn cơm. Thì cô nói vấn đề cơm thì không có cái gì mà là trở ngại chúng ta. Thì chúng ta nên để ý là vấn đề gọi là quality và quantity. Quantity và quantity đó là chất lượng mình ăn bao nhiêu, với số lượng mình ăn bao nhiêu. Thì mình đừng có ăn nhiều quá như là mình mong muốn. Đôi khi cái bụng mình đòi hỏi là mình ăn thật là nhiều. Thì mình có thể mình giữ khoảng cách làm sao mình có ăn vừa điều độ. Và có thể thay vì mình ăn cơm gạo trắng, cơm trắng thì mình có thể mình đổi qua, mình thử đổi qua những cái gạo như gạo đỏ, gạo nâu, những cái chất mà có thể giúp cho chúng ta, bởi nói là nó cũng có đầy đủ chất dinh dưỡng nhưng mà nó không làm cho chúng ta béo phì. Đó là những cái vấn đề mà chúng ta nên để ý và chúng ta nên quan sát chúng ta ăn những cái gì. So that's a good start. And then the second thing is that as we start going to having healthy, nutritious meal, try to incorporate small changes in your diet. If you actually realize that you having too much rice or you have too much starch or too much meat, try to shrink the size and incorporate some healthier choices. I think as Asian, we eat a lot of vegetable, but oftentimes that we only eat one type of vegetable in a meal. I really encourage people to incorporate different color and try to incorporate different type of vegetable in the diet, so make the plate more colorful, so that the flavor can be more rich, and it really encourage appetite, so that we won't get tired, or we don't. We can actually expand the portion of non-starchy vegetable like. Such as broccoli, cilantro, eggplants, and etc. Thì cô Esther cũng muốn chia sẻ là khi chúng ta ăn đồ ăn thì chúng ta có thể ăn vừa theo những cái gọi là những cái đồ ăn phải nói là tương đối, mình ăn cái chén nó nhỏ thôi, thay vì mình ăn một cái tô hay mình ăn làm sao để cho mình thỏa thích cái ước muốn của mình, thì mình ăn một cái những cái đồ ăn mình ăn rất là ít. Thì người Á Châu mình cũng có ăn rau, có ăn những cái đồ rất là tốt, nhưng mà cô ta cũng muốn chia sẻ là chúng ta nên ăn nhiều loại rau khác nhau, nghĩa là cũng muốn nói là có nhiều màu sắc khác nhau.
Thì trong một bữa cơm mình nên thay đổi, thay vì mình chỉ ăn một thí dụ như là Việt Nam mình hay ăn rau muống, đại khái như vậy thì ăn liên tục như vậy nó cũng không tốt. Chúng ta nên chọn lựa rất nhiều những cái loại rau khác nhau và có nhiều màu sắc khác nhau. Đó là một cái vấn đề rất là tốt để cho nutrition, để cho cái vấn đề dinh dưỡng của mình. So, and last, I also encourage people wisely incorporate good fat in the diet. We don't need to be on no fat, right? So we incorporate good fat, meaning unprocessed fats such as seeds and nuts. So try to use, whole grains as a source of fat, and also encourage to reduce the deep fried food, right? Such as highly processed meat. So those are not so healthy. I think you can, if you actually have been always enjoy eating like every day on those processed food, try to slowly reduce the portion, and then incorporate some healthier choices in your meal one day at a time, and slowly you will actually realize that you actually having healthier and more nutritious meal. Dạ vâng, thì cô Esther cũng muốn nhắc lại là vấn đề chúng ta nên ăn uống phải nói là ít đi. Thay vì mình ăn uống trong người Việt Nam mình đa số ăn trong 3 bữa thì mình có thể chia ra nhiều bữa khác nhau, và khi mình đó là những cái khoảng bữa, mỗi bữa mình ăn một ít thì nó sẽ làm cho chúng ta phải có là nó rất là khỏe mạnh. Và đó là một cái vấn đề mà mình chia sẻ. Thay vì mình ăn 3 bữa, mình có thể chia sẻ 5-6 bữa. Chúng tôi sẽ trở lại trong giây lát, quý vị được máy. We will come back for about a couple minutes. Thank you. Quý vị trở lại với chương trình Vietnamese Journal. Chúng tôi đang nói chuyện với cô Esther Situ, là một hướng dẫn, một nhà giáo dục về cách ăn uống để tránh những cái bệnh béo phì, bệnh tiểu đường. Thì hôm nay cái câu hỏi kế tiếp chúng tôi muốn hỏi cô là trong cái thời gian mà dịch bệnh thì chúng ta ăn uống nó rất là thất thường. Đôi khi vấn đề mình đi ra chợ cũng là một cái khó khăn, tại vì khi ra chợ mình gặp rất nhiều người, cho nên rất nhiều người ngại vấn đề đó. Thì hoặc là mình vô chợ thì mình phải biết cái món nào, đồ ăn nào để mình mua về. Dạ vâng, cho nên cái câu hỏi kế tiếp tôi muốn hỏi cô là khi mình đi chợ thì mình nên mua những cái gì và cái gì mà có thể giúp cho cái cơ thể mình nó khỏe mạnh. The next question I want to ask you about how we can shop for the healthy meal. That's a good question. Yeah. Yeah. How do we shop for the healthy meal? You hear me? Oh, sorry. So this is a good question, Tony. Especially during the pandemic, there's many ways that we can still actually shop for healthy meals. Yeah. First of all, we should actually list it out because during the pandemic, we don't actually shop as frequently as in the past, right? Because of all the problems. So I would recommend do grocery shopping list, and on your grocery shopping list, divide it up protein list. So it could be meat, could be bean, tofu, and then you have a list for vegetable. Make sure you actually list it out. And also during certain food that are perishable and non-perishable, so you actually have both. So that make sure that you have you can always recycle the food, so you're not actually run out of food to eat. And I encourage you also utilize some healthier canned food, frozen food. I would actually recommend also consider shopping at farmers market is actually wide open. And you can actually find some seasonal vegetable or even like wild caught fish at the farmers market. I think those prices are very affordable, very fresh. So as long as we know how to pay, know exactly what we need to shop, so you can actually shop really conveniently. So I think this is a great way if you have a list, and also make sure you have good, healthier snacks store at home, so that you will actually not just go for some processed food. So I would also recommend try to
try to limit the junk food list, right? If you actually shop for those junk food, you're likely to eat them. If you actually limit or don't shop those junk food, then you have a good chance that you will never have it. So I think those are good choices that you can make. Yeah, thank you. Cô Esther, cô trả lời là trong cái mùa dịch bệnh này đôi khi chúng ta quên là chúng ta phải cần có những cái đồ ăn phải nói là đầy đủ dinh dưỡng trong gia đình của chúng ta. Thì trước khi chúng ta đi chợ thì chúng ta cũng cần nên ghi vào trong một tờ giấy những cái món mình cần dùng. Để khi quý vị đến chợ thì quý vị không phải hấp tấp, quý vị không phải lo lắng là nhiều khi chúng ta cũng muốn đến chợ thật là nhanh để mà được đi về. Thì những cái gì mà quý vị ghi trước vào trong một cái tờ giấy thì quý vị đến đó quý vị mua. Thì những cái đồ ăn trong đó thì cô Situ, cô Esther, cô cũng muốn nhắc nhở là chúng ta nên có đầy đủ những cái chất dinh dưỡng, là ví dụ như mua rau, đậu hũ, đậu phụ, và thịt, và cá, là những cái món mà chúng ta cần thiết để bồi bổ cho cái cơ thể của chúng ta hàng ngày. Ngoài ra thì tránh mua những cái đồ mà gọi là trong cái gọi là canned food, hoặc là những cái đồ mà họ đông lạnh lâu quá như vậy thì nó cũng không có tốt gì cho cơ thể của chúng ta. Và thêm một điểm nữa là trong thời gian chúng ta phải ở nhà rất là nhiều, thì chúng ta cần có những đồ ăn nhẹ như là gọi là snack food, mà gọi là những cái đồ healthy, là những đồ mà nó tương đối nó giúp cho bản thân ta nhận những cái hạt đậu, những cái loại mà để mà cho nếu là nó không có dầu mỡ nhiều, để chúng ta có thể mà khi chúng ta đói thì mình có thể ăn cái đó để mình có cảm thấy mình cũng cảm thấy là nó dễ chịu hơn. Và chúng ta không được ăn mà những cái đồ gọi là junk food, là những cái đồ như là chip hay đại khái những cái đồ mà nó dầu mỡ và nó làm chúng ta béo phì trong cái thời gian này. Đó là những cái chuyện chúng ta cần để ý những cái đồ ăn đó như vậy. Và cô ta cũng nhắc nhở là nếu có thể chúng ta đến một cái gọi là farmer market, thì ở đó nó có những đồ tươi và sống nhiều hơn, và đồ mới nhiều hơn, thì chúng ta có thể shop ở những cái nơi đó. Thì những cái đồ đó thì nó rất tốt cho cái cơ thể chúng ta. How we can order the healthy meal when you take out the diet outside of our home, you know, like a pandemic. Just like myself, sometimes I lazy to cook, and sometimes I just order the food at the restaurant. So how we know that? How we know we can order the healthy food and with all the nutrition? That's a good question, Tony. As a matter of fact, it's okay to take out, and there's a lot of good, healthy choices. I would like to focus on the food that are steamed, low in sodium. A lot of times that certain food have with heavy sauce or like a heavy dressing, you can actually encourage them to put it on the side, not over the food, so that you don't actually not gonna, you actually, by doing so, you can consume less fat and less sodium. Dạ, thì bà nói vấn đề trong cái thời gian mà dịch bệnh thì chúng ta đôi khi cũng muốn ra nhà hàng ăn, nhưng mà đôi khi chúng ta cũng không biết và không có được ngồi ở trong cửa tiệm, thì chúng ta đôi khi hay phải nói order đồ mang về, hoặc là mình ra đó mình đứng mình chờ xếp hàng mang về, chúng ta không biết mình phải mua món gì. Thì thí dụ nếu mình nói mình chọn một cái món gì mà nó là rau chẳng hạn như vậy, là salad gì đó, thì chúng ta cũng nên nói với họ là thường rau thì có gọi là salad dressing, là mình có thể mình tưới lên để mình ăn. Thì chúng ta cũng nên cẩn thận nhắc nhở người ta là cho vào trong một cái lọ, trong một cái hộp nhỏ, thì chúng ta về chúng ta có thể mà thay vì họ bỏ vào trước cho mình. Tại vì khi những cái đồ mà gọi đó là những cái nước đó có thể nó rất là nhiều cái chất phát ở trong đó, thì nó cũng không tốt cho cơ thể chúng ta. So in addition to that, focus on making sure that what you order has also plenty of vegetable, adequate protein, and the right portion of starch, so that you can actually have a really healthy meal. And also, if you actually order
starch. Try to focus on whole grain instead of white rice. Maybe you can ask them the option of brown rice or red rice as an alternative. Dạ vâng, thì cô ta cũng nhắc nhở là khi chúng ta order đồ ăn thì chúng ta cũng nên order những cái đồ ăn rau nhiều, và có thể nếu mà mình phải ăn cơm thì nên chọn những loại cơm nâu hoặc là cơm đỏ, thì nó rất ít những cái chất fat ở trong đó, thì đó là một điều rất là tốt. Dạ vâng. Yeah. So we will be back maybe like about 2 minutes. So we will ask you more about question about why should most Asian know about the nutrition, and if you can give me maybe like some idea, if like myself, if I go to an Asian restaurant, what idea I have to pick and to help my nutrition. Okay. Quý vị trở lại với chương trình Vietnamese Journal, chúng tôi đang nói chuyện với cô Esther, là một người chuyên viên về giáo dục về vấn đề ăn uống dinh dưỡng. The next question I want to ask you about, what the grocery would be good to buy for elderly. Example, if I have the elderly, mom and uncle live with me, what I shop if I go to grocery. Yeah. That's a good question. I think for those individuals who have limited income and mobility, they may actually consider using some nonprofit services such as food bank, self-help for the elderly, Project Open Hand, because they actually deliver some groceries to the elderly with mobility issues. And if you don't have access to that, you may actually consider using online service that actually they deliver grocery to your doorstep, such as the big ones like Instacart or Amazon Fresh. In addition to that, I would highly recommend try to using some. I think people can consider using frozen food or even canned food, just to make sure that you have enough food, like balanced food at home. So I think just like many individuals in San Francisco, I always stock up some healthy salmon or tunas in my pantry, so I can always have access to good quality protein. And sometimes I also purchase the healthy and low sodium canned food. Right, canned food is great source, especially you lazy of cooking. You can pop the can and microwave it. As long as you can, season the right thing, it can be very healthy and nutritious. Ok, thì cô ta cũng nhắc nhở khi mà chúng ta đi chợ để giúp đỡ, phải nói là đi mua đồ ăn về nấu cho những người cao tuổi, thì chúng ta cũng cẩn thận mua những cái đồ ăn để cho, phải nói là nó có nhiều chất đạm, chất xơ để cho các người lớn tuổi có thể ăn uống mà vẫn có một cái cơ thể khỏe mạnh. Thì hiện nay trong thời gian mà dịch bệnh thì quý vị cũng biết là những cái chương trình như là Open Hand, chương trình cao fat, là họ có những cái đồ ăn, những cái trái cây và rau cỏ họ sẽ gửi đến tận nhà cho những người già. Đó là một cái dịch vụ rất là tốt trong thời gian này để cho các cụ, các quý vị lớn tuổi không phải đi ra ngoài shopping, không phải đi ra ngoài đi chợ, mà có thể đồ ăn mang đến tận nhà là những cái đồ họ đã tuyển chọn tốt. Thì như trong nhà thì chúng ta cũng nên giữ lại một số những cái đồ ăn mà chúng ta có thể giúp đỡ cho các người cao tuổi ăn, như là cá này, hoặc là cá tuna hoặc salmon. Thì mình có đó là mình có thể để trong tủ lạnh để cho quý vị nào khi nào mình không có thể ra ngoài được, thì đó là có thể họ dùng cái đó để họ có thể nấu trong nhà. Đó là những cái dịch vụ, những cái đồ ăn mà rất nhiều dinh dưỡng để giúp đỡ cho các cụ trong thời gian này. What kind of health of the issue of the Asian experience right now today and relate the nutrition? Because we know like people like 50, 60, I heard all the time the people talking about the diabetes, about like overweight, about like heart disease, all kind of stuff. Can you share with us how we can all about that experience you working with?
That's a good question, Tony. As a matter of fact, at AAMG, and we actually always part of primary care doctor. Currently, we actually have a new provider who speaks very fluently in Vietnamese. Her name is Angela Guan. We partner and create some health education materials on how to help elderly patients prevent diabetes, hypertension, and many other chronic illnesses. We have some healthy food tips on our webpage. And I can share with you. People can search at our website, aamgdoctor.com, and search Angela Guan. So we partner, there's some materials in Vietnamese. But and for this talk, I want to share a few things. I think people may consider, choosing less processed food. And we have seen that processed food are packaged with a lot of sodiums and high sugar that cause a lot of chronic illnesses that we face today. Dạ, cô Esther cũng muốn chia sẻ với chúng ta là khi đa số những người Á Châu mình thì ăn uống rất là, phải nói là ăn những đồ Á Châu rất là nhiều, và trong đó thì cũng có cơm, có những cái chất đôi khi mình ăn nhiều thì nó làm cho cái cơ thể mình nó không có, phải nói là hoạt động một cách bình thường được, cho nên từ đó nó mới ảnh hưởng ra cái vấn đề mà mình bị những cái chứng bệnh như là tiểu đường hay là béo phì. Đó, những bệnh đó thì chúng ta cũng cần tìm hiểu xem là như thế nào. Thì quý vị cũng nhớ là cách đây 1 tháng chúng tôi có phỏng vấn bác sĩ Quang về vấn đề tiểu đường, để chúng ta tìm hiểu thêm về cái bệnh tiểu đường nào. Mình có thể vào những cái trang mạng để tìm hiểu xem cách ăn uống của mình tốt như thế nào, để cho mình có thể trong thời gian mà dịch bệnh chúng ta có thể tự mình nấu ăn, hoặc là khi mà chúng ta phải ra ngoài chợ hoặc là đi mua nhà hàng, thì những nhà hàng mua thì mình chọn những món đồ ăn nào để tránh những cái vấn đề đó. Thì so we have only about 30 seconds. Can you read your website again so people can go to get okay. Yeah. So thank you. Can I share? Yeah, we have about 30 seconds. I cannot share. Host disable my screen share. Yeah. Is there any way I can start sharing the screen? Yeah, we can do that. Yeah, we do that. But yeah, but you can read the number. We can call and we find out that with the Dr. Wang maybe. Yeah. Yeah. So people can call our member relation if they wanted to know more about the practice of Dr. Guan. Yeah. But Dr. Guan's practice phone number is 415-885-8080. Yeah. Thì quý vị nếu mà có thắc mắc. And our AAMG. So which phone number do you want to use? Yeah. Any phone information number. Yeah. Okay, so maybe just contact. Yeah. Information number. Hold on. Yeah. Let me see. Yeah, we have like 2 seconds now. Yeah. So let's see. So our phone number. It's hold on a second. Yeah, I think we don't have time anymore. So I'm so sorry, but we keep calling for the number you just give me from Dr. Quang. Okay, 415-885-8080. Quý vị có thể tìm hiểu thêm về vấn đề nutrition. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình, và mong gặp quý vị vào một kỳ tới. Chúc quý vị có một ngày thật là bình yên, hạnh phúc.